Trong phần cuối cùng của con đường Hồi giáo, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một trong những case study thú vị nhất của nghiên cứu biểu tượng. Khi mà hình ảnh được xem là biểu tượng của Hồi giáo, thật ra lại không hề có chút liên quan gì đến tôn giáo này, mà lại có nguồn gốc từ huyền thoại của người Hy Lạp về những vị thần cổ xưa, từ một thành phố được xem là viên kim cương quý giá nhất trên toàn vũ trụ, nối liền thế giới phương Đông và phương Tây. Tụi mình là Team Saint Symbols và hôm nay chúng ta sẽ cùng giải mã biểu tượng mặt trăng lửa liềm của đất nước Thổ Nhĩ Kỳ và thế giới Hồi giáo. Thổ Nhĩ Kỳ có vị trí như một cửa ngõ trực tiếp từ châu Á tiến vào châu Âu. Phần lớn lãnh thổ nước này nằm trên bán đảo Anatolia, hay còn gọi là Tiểu Á, thuộc Tây Á, và phần còn lại nằm trên bán đảo Balkan, thuộc Đông Nam châu Âu. Với vị trí đặc biệt này, đây đã luôn là một địa điểm chiến lược quan trọng của rất nhiều đế chế vĩ đại trong lịch sử. Đầu tiên phải kể đến đế chế của người Hittite thuộc nhóm Ấn Âu vào thế kỷ thứ 18 trước công nguyên, được xem là những người đầu tiên biết chế tạo đồ sắt, thứ kim loại ưu việt hơn vũ khí bằng đồng của các dân tộc láng giềng lúc bấy giờ. Người Hittite đã trở thành một thế lực hùng mạnh tại vùng Tiểu Á và hùng cứ tại vùng đất biển cổ của Thổ Nhĩ Kỳ. Đế quốc Achaemenid vĩ đại của người Ba Tư sau đó chinh phục khu vực này, xong lại thất thủ trước Alexander Đại Đế, mở ra thời kỳ Hy Lạp hóa, ngôn ngữ và văn hóa Anatolia bản địa hoàn toàn biến mất, thay vào đó là ngôn ngữ và văn hóa Hy Lạp cổ đại. Dưới sự cai trị của đế chế La Mã sau đó, thì thành phố Byzantium đã trở thành kinh đô mới, là thành Rome thứ hai kể từ năm 330 dưới thời của hoàng đế Constantine. Thành phố này từ đó được đổi tên thành Constantinople và trở thành kinh đô của đế chế Đông La Mã Byzantine, trở thành thế lực kinh tế, văn hóa và quân sự hùng mạnh nhất tại châu Âu thời bấy giờ. Đến thế kỷ thứ 11 thì người Thổ Seljuk từ những vùng thảo nguyên của Trung Á bắt đầu di cư đến đây, chuyển đổi văn hóa của khu vực này từ Kitô giáo và tiếng Hy Lạp sang Hồi giáo dòng Sunni và tiếng Thổ. Tên gọi Turkey và Thổ Nhĩ Kỳ ngày nay đều có nghĩa là vùng đất của người Thổ. Osman đệ nhất chính là vị Sultan đã thành lập nên đế chế Ottoman và đưa người Thổ đạt đến thời kỳ hoàng kim rực rỡ của mình. Năm 1453 đánh dấu một sự kiện chấn động cả châu Âu khi Sultan Mehmed đệ nhị chinh phục thành công kinh đô Constantinople, đổi tên thành Istanbul và chính thức đặt dấu chấm hết cho đế chế Đông La Mã. Quyền lực và vinh quang của đế chế Ottoman đạt đến tột đỉnh dưới triều đại của Suleiman the Magnificent, trở thành một đại cường quốc toàn cầu và là một trong những đế chế tồn tại lâu nhất và giàu mạnh nhất trong lịch sử thế giới. Nhưng từ đầu thế kỷ 19 trở đi, đế chế Ottoman bắt đầu suy yếu và tiếp tục thất bại nặng nề trong chiến tranh thế giới thứ nhất. Đế chế huy hoàng một thời nay hoàn toàn bị phân rã. Vào ngày 29 tháng 10 năm 1923, dưới sự lãnh đạo của Kemal Atatürk, nước Thổ Nhĩ Kỳ hiện đại chính thức được thành lập với vị thế là một quốc gia kế thừa đế quốc Ottoman cùng thủ đô mới là Ankara. Nhưng Istanbul vẫn là thành phố lớn nhất và cũng là trung tâm tài chính văn hóa của Thổ Nhĩ Kỳ ngày nay. Biểu tượng quốc gia của Thổ Nhĩ Kỳ là một sự kế thừa từ đế quốc Ottoman năm xưa, được thể hiện trên lá quốc kỳ ngày nay của đất nước này, biểu tượng mặt trăng lửa liềm. Trên thực tế thì ngoài Thổ Nhĩ Kỳ, biểu tượng mặt trăng lửa liềm còn được nhiều quốc gia Hồi giáo khác đặt trên lá quốc kỳ của mình. Điều này khiến cho nhiều người nghĩ rằng đây là biểu tượng của Hồi giáo, nhưng đây hoàn toàn là một sự nhầm lẫn. Vì giáo điều của Hồi giáo vốn nghiêm cấm việc thờ ngẫu tượng và sử dụng biểu tượng. Đích thân nhà tiên tri Muhammad đã cho đập bỏ toàn bộ 360 bức tượng thần trong điện Kaaba tại thánh địa Mecca, tuyên bố rằng chỉ có một đấng Allah vô hình duy nhất. Do đó, cộng đồng Hồi giáo nguyên thủy cũng đã không sử dụng bất kỳ một biểu tượng nào, mà các đội quân Hồi giáo trong thời kỳ đầu khi ra trận cũng chỉ sử dụng các lá cờ trơn màu trắng, đen hoặc xanh lá nhằm phân biệt với kẻ địch. Vì vậy có thể nói, biểu tượng mặt trăng lửa liềm vốn dĩ không thuộc về người Ả Rập Hồi giáo, mà chỉ xuất hiện phổ biến kể từ thời đế quốc Ottoman. Nguồn gốc thật sự của nó khởi phát từ một huyền thoại Hy Lạp cổ đại tại thành Byzantium, từ trước khi nơi đây trở thành Constantinople của đế chế Đông La Mã, từ trước cả khi biểu tượng đại bàng hai đầu nổi tiếng xuất hiện. Huyền thoại này kể lại rằng, vào năm 340 trước công nguyên, người Byzantium và đồng minh của họ là người Athens đã nhiều lần bị quân đội của vua Philip đệ nhị từ Macedonia, cha của Alexander Đại Đế, bao vây hòng chiếm lấy. Vào một đêm nọ, khi bầu trời đen kịt và mặt trăng thì bị che lấp, quân đội Macedonia đã quyết định lợi dụng đêm tối và tổ chức một cuộc đột kích bất ngờ vào thành Byzantium. Nhưng ngay khi họ vừa định tấn công thì trên bầu trời bỗng xuất hiện một vầng trăng lưỡi liềm rực sáng khác thường.
Cùng với đó là hàng loạt những tiếng chó sủa dữ dội làm lộ ra vị trí của quân đội Macedonia và báo động cho quân đội Byzantium phòng thủ, và thành phố một lần nữa lại được bảo vệ thành công. Người ta cho rằng vầng trăng khuyết chói sáng và những tiếng chó sủa im ỏi đêm đó chính là phép màu của nữ thần mặt trăng Hecate, vị thần bảo vệ cho thành phố Byzantium từ những ngày đầu tiên được thành lập. Nữ thần Hecate vốn có xuất thân từ vùng Tiểu Á, là nữ thần của các giao lộ, ma thuật, âm giới, màn đêm và mặt trăng. Bà thường được miêu tả là có 3 gương mặt hoặc 3 cơ thể nhìn về 3 hướng khác nhau, cầm trên tay 2 ngọn đuốc và đứng canh giữ ở các ngã tư cùng bầy chó của mình. Vì thế mà Hecate còn là nữ thần bảo vệ cho các thành phố vào ban đêm. Ở Byzantium khi xưa, những ngôi đền nhỏ thờ cúng Hecate còn được đặt gần vị trí các cổng thành. Vì vậy, để bày tỏ lòng biết ơn đối với nữ thần Hecate, người dân Byzantium đã lấy hình trăng lưỡi liềm của bà làm biểu tượng cho thành phố và xây dựng một bức tượng gọi là Lamba di Phorus, người đem lại ánh sáng, trên một ngọn đồi cạnh eo biển Bosphorus để dành tặng cho bà. Hecate cũng chính là nguyên mẫu của nữ thần Triple Goddess có 3 gương mặt được các phù thủy Wicca sùng bái mà tụi mình đã giải thích trong video về biểu tượng ma thuật Pentacle. Trong các thời kỳ sau này, Hecate dần được đồng nhất với nữ thần mặt trăng Artemis trong thần thoại Hy Lạp cổ đại. Artemis là người chị em song sinh với nam thần mặt trời Apollo và được đặc biệt tôn sùng tại vùng Tiểu Á như một nữ thần đồng trinh, nhưng lại bảo trợ cho sự sinh đẻ như một vị mẫu thần. Có đền thờ thần Artemis tại Ephesus thuộc thành phố Seljuk, Thổ Nhĩ Kỳ ngày nay cũng từng là một trong 7 kỳ quan của thế giới cổ đại. Khi thành phố Byzantium đổi tên thành Constantinople và cải tạo theo Kitô giáo vào năm 330, biểu tượng trăng lưỡi liềm của Hecate và Artemis tiếp tục trở thành biểu tượng của Đức Mẹ Đồng Trinh Maria. Đức Mẹ Maria trong các bài tụng ca thường được ví với vầng trăng và được miêu tả là ngự trên trăng lưỡi liềm. Thành phố Ephesus từ vùng trung tâm thờ phụng nữ thần Artemis cũng trở thành trung tâm thờ Đức Mẹ Maria, với nhà thờ đầu tiên dành cho bà và cũng được xem là nơi an nghỉ cuối cùng của bà. Vào năm 1453 lịch sử, từ biểu tượng của thành Constantinople, hình ảnh mặt trăng lưỡi liềm đã được người Thổ thừa kế sau khi Sultan Mehmed đệ nhị chính thức chinh phục thành công thành phố này. Để chính thống hóa biểu tượng mặt trăng lưỡi liềm, người Thổ đã sáng tạo nên một huyền thoại được gọi là giấc mơ của Osman. Osman đệ nhất vốn là nhà vua đã sáng lập nên đế chế Ottoman. Trong huyền thoại này, ông đã chiêm bao thấy một vầng trăng lưỡi liềm sáng rực bay từ đông sang tây và tỏa chiếu ánh sáng đến khắp châu Á, châu Phi và châu Âu. Sau đó thì một cái cây tốt tươi mọc lên, đầy sức mạnh và ngày càng to lớn hơn. Mỗi chiếc lá của nó có hình thù như một lưỡi ươm và chúng theo những cơn gió bay đến chinh phục mọi thành phố, đặc biệt là thành Constantinople. Thành phố đó nằm giữa 2 đại dương và 2 châu lục như một viên kim cương quý giá nhất trong toàn vũ trụ. Osman tỉnh mộng và cho rằng đây là điềm lành dự báo rằng vương quốc do ông tạo dựng sẽ trở thành một đế chế vĩ đại. Ông bèn dùng mặt trăng lưỡi liềm làm biểu tượng của đế quốc Ottoman và thực hiện giấc mơ chinh phục cho bằng được thành Constantinople. Và quả thật là vào năm 1453, hậu duệ của Osman là Mehmed đệ nhị cuối cùng cũng đã kéo sạch được thành Constantinople nhờ vào những khẩu đại bác khổng lồ, gây ra một cú địa chấn ở cả châu Âu, đánh dấu sự chấm dứt hoàn toàn của đế chế La Mã kéo dài hơn 1.500 năm và cũng đánh dấu một trong những chiến thắng vĩ đại nhất của thế giới Hồi giáo trước Kitô giáo. Mehmed đệ nhị sau đó cũng thừa hưởng luôn biểu tượng vầng trăng lưỡi liềm rực rỡ của người Byzantine như một chiến lợi phẩm và mang nó trở thành biểu tượng chính thức của đế chế Thổ Nhĩ Kỳ hùng mạnh, cùng đội quân Janissary khát tiếng đi chinh phục khắp thế giới. Và trong hơn hàng trăm năm, đế chế Ottoman đã trở thành lực lượng lãnh đạo thế giới Hồi giáo. Và qua hàng thế kỷ xung đột với thế giới Kitô giáo, mặt trăng lưỡi liềm dần trở thành một hình ảnh đối chọi với cây thánh giá của Chúa Giêsu. Và kể từ thế kỷ 20 đã trở thành biểu tượng đại diện cho cộng đồng Hồi giáo. Như vậy có nghĩa là biểu tượng mặt trăng lưỡi liềm mà ngày nay được hiểu là biểu tượng của Hồi giáo thật ra lại có nguồn gốc không có chút liên quan gì đến tôn giáo này, mà lại là từ những huyền thoại về các vị thần Hy Lạp cổ xưa tại thành Byzantium. Sau khi đế chế Byzantine sụp đổ, biểu tượng này không hề mất đi mà lại tiếp tục mang một sức sống mãnh liệt khi được đế chế Ottoman vĩ đại của người Thổ Nhĩ Kỳ kế thừa và đã trở thành một biểu tượng nhận diện của cộng đồng Hồi giáo ngày nay. Ok, mình hy vọng bạn đã học được một điều mới trong hôm nay và sẽ có cảm hứng để học một điều mới nữa trong ngày mai. Bạn còn từng nhìn thấy biểu tượng này ở đâu nữa nào? Hãy thảo luận cùng tụi mình ở phần comment và ủng hộ team bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nhé. Mình là Sang, rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.